Xin chào tất cả các bạn. Mình chưa có video nào làm slime hết. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime sữa nha. Sữa đặc á. Đây, đầu tiên mình có đồ đựng và đồ khuấy. Tiếp theo là hồ và dung dịch làm đông slime. Rồi nếu các bạn không thích cho màu cũng được, nhưng mà đây là mình làm sữa cho nên mình sẽ làm màu trắng ha. Rồi bây giờ chúng ta cùng bắt đầu làm thôi. Đầu tiên chúng ta bỏ hồ vào. Ngày hôm qua mình đã xài gần hết rồi. Bây giờ mình sẽ cho vào hết luôn. Dung dịch làm đông mình đã pha với nước và dung dịch rơ miệng. Rồi mình đã cho xong hồ vào. Rồi tiếp theo là mình sẽ bỏ màu vô. Đây, mình sẽ bỏ màu trắng để cho là sữa đặc. Mình sẽ cho nhiều một tí cho nó thành màu trắng. Rồi thì mấy bữa nay mình ôn thi thì mình sẽ không làm nhiều video cho các bạn xem hơn nha. Rồi mình sẽ trộn lên. Đây nó đã ra màu trắng rồi. Các bạn muốn cho màu cũng được nha, nhưng mà mình cho màu để nó thành sữa. Các bạn đợi đi một chút. Mình sẽ cho thêm một ít hồ vào nữa. Mình còn khá nhiều hồ. Mình sẽ cho thêm một ít vào thôi. Rồi mình sẽ trộn đều lên tiếp. Đây, cái màu nó đã được đẹp rồi. Bây giờ mình sẽ cho từ từ dung dịch làm đông vào. Đây, nó đã từ từ đặt lại rồi. Nguyên liệu rất là dễ nha. Nếu các bạn không có dung dịch rơ miệng, các bạn có thể sử dụng borax để pha với nước. Đây, mình sẽ cho thêm một miếng. Nếu các bạn thấy còn cứng thì các bạn cho thêm nước vào. Đây. Đây nha. Nó đã có một màu trắng rất là tươi cho sữa. Một cái màu sữa khá đẹp. Nó đã hết dính tay nhưng mà màu nó còn hơi đậm. Đây nha. Mình cho màu nó hơi đậm cho nên bây giờ nó chưa có khô lắm. Rồi. Nó vẫn còn ướt ướt.
nha. Các bạn mà làm theo cách mình là chắc chắn sẽ thành công. Slime vừa dẻo vừa rất là đã luôn. Bây giờ mình sẽ lấy tay trộn nha. Rồi, sẽ lấy tay trộn. Rất là đã luôn các bạn. Đó, kiểu như một cái slime lỏng ấy. Đây là sữa đặc nhưng mà mình làm nó hơi lỏng để cho nó chơi cho nó đã hơn ha. Và mình cũng giới thiệu cho các bạn luôn cái slime mà mình đã làm ngày hôm qua. Đây. Đây là cái slime mà mình đã làm ngày hôm qua đây. Đây là một cái slime trong. Nó rất là dai. Mình không chơi cái đó cho nên mình làm video để hướng dẫn các bạn làm cái khác. Và mình sẽ có một cái mới để chơi luôn. Đây, kiểu như sữa đặc. Đây là một cái màu trắng nha. Mình làm hơi ít tại vì mình đã có nhiều slime rồi, cho nên mình làm ít một xíu cho rất sướng tay. Nhưng mà lúc các bạn làm giống như mình là từ từ nó sẽ bị chảy. Nhưng mà nó chưa chảy nhiều lắm thì các bạn cho dung dịch vào thêm nha. Mình sẽ trộn thử một miếng lại. Đây, nó cực kỳ dẻo luôn đó các bạn. Nó rất là dẻo luôn. Đó, cực kỳ dẻo nha. Đây, nhỏ nhưng mà vỏ rất là nhiều. Đây nha. Thì video của mình đến đây cũng là kết thúc. Nếu các bạn thành công thì hãy comment bên dưới cho mình biết nha. Bye bye.